Sao thế em? Có lẽ là Đau không ngờ buồn chẳng phải khi mình chia tay được không anh? anh đi. Là sao? Em bắt đầu nhận thấy chúng ta không hợp nhau Vì nữa. khi yêu thương phôi phai Tạm xa nhau một anh thời gian đi ngắn à. làm gì? Này có phải do mẹ chính viện? Em chán anh lắm Chuyện rồi. đến xa Thật đây đấy. chẳng như Công việc của ta anh lương thì được mấy đồng, sau này cũng chả nuôi nổi em đâu. Thúc sao tự dưng lại nói vậy? Bình thường chúng ta vẫn thân. Chẳng có gì là tự dưng đâu anh à. Em không muốn tiếp tục nữa. Vậy thôi. Đau buồn chẳng phải khi người quen bên anh